ẩn nấp giữa hai ngọn đèo hùng vĩ, mảnh đất với con sông Ba hiền hòa thơ mộng, có núi Nhạn chất chài đá bia uy linh hùng vĩ, và có một ngôi trường mang tên người anh hùng áo vải cờ đào Quang Trung Nguyễn Huệ. Ngôi trường là niềm tự hào của bao thế hệ giáo viên và học sinh, là lá cờ đầu trong các phong trào văn hóa thể dục thể thao của tỉnh nhà. Hãy hát lên khúc ca về mái trường Nguyễn Huệ, thắp sáng thêm bao ước mơ, niềm tin về một tương lai tươi sáng và những chặng đường tiếp theo để làm rạng rỡ hơn tên tuổi của một ngôi trường Nguyễn Huệ, Phú Yên. Chúng ta hãy nghe sau đây ca khúc Trường Ca Nguyễn Huệ, một sáng tác của thầy giáo Ngô Văn Thanh, do dàn học xướng học sinh trình bày. Thank you.
chúng tôi xin bổ sung thêm danh sách.